Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Nếu bạn là fan của các bộ phim hoạt hình 3D thì đừng vội bỏ qua video này nhé. Tháng 8 này, nhà đài chính thức công bố lịch phát sóng siêu phẩm Chu Tiên sau nhiều năm khởi chiếu. Đây là một bộ phim được truyền thể từ tác phẩm cùng tên của tác giả Tiêu Đỉnh. Trước đó, ở bản điện ảnh, Chu Tiên đã rất thành công thu hút lượng lớn người xem. Lần này, ở phiên bản 3D sống động với việc hé lộ tạo hình nhân vật trong trailer vô cùng đẹp mắt, mình tin chắc tới đây Chu Tiên sẽ làm mưa làm gió trên diễn đàn phim hoạt hình 3D. Lịch phát sóng tập đầu tiên vào ngày 2 tháng 8 này hứa hẹn sẽ đem đến cho người xem thích thú với đồ họa 3D đỉnh cao cùng với nội dung cuốn hút. Vậy, ngay bây giờ hãy cùng mình tìm hiểu qua về nội dung bộ phim này nhé! Chu Tiên là câu chuyện xoay quanh cuộc đời của nhân vật chính Trương Tiểu Phàm. Nội dung được xen kẽ bởi cuộc tình tay ba lồng vào trong thế giới đầy bất ổn, rất tiên hiệp và yêu ma. Trương Tiểu Phàm vốn là một thiếu niên hết sức bình thường, nhưng vận mệnh trớ trêu đã cuốn hắn vào vòng xoáy sinh tử. Bắt đầu với cơ duyên xảo hợp, hắn được một vị cao tăng Thiên Nam Tử trước khi lâm chung truyền thủ cho chân pháp bí tịch của Thiên Nam Tử là Đại Phạm Bát Nhã, với hy vọng Trương Tiểu Phàm có thể làm tròn giấc mộng của ông là Phật đạo song tu, hiểu thấu sinh tử. Sau trận tàn sát đẫm máu tại Thảo Miếu Thôn, khi tất cả mọi người đều bỏ mạng, hắn may mắn sống sót. Thanh Vân Môn, một trong 3 môn phái lớn nhất lúc bấy giờ, thấy thảm án như vậy, không đành lòng cho nên đã thu nhận hắn. Sau khi gia nhập viện Thanh Vân Môn, bởi vì song tu Phật đạo nên dẫn đến tiến độ tu chân rất chậm chạp. Chính vì thế, hắn bị tất cả mọi người coi thường. Trong một lần đi chặt trúc, vì truy đuổi một con tam nhãn linh hầu, trong lúc vô tình, Trương Tiểu Phàm lấy tinh huyết của chính mình dung hợp hai vật chí tả phệ, huyết châu và nhiếp hồn luyện thành một cái pháp bảo. Cũng từ đây, cuộc sống của hắn hoàn toàn thay đổi. Không lâu sau đó, thất mạch hội võ một giáp một lần của Thanh Vân Môn được tổ chức. Nhờ pháp bảo trong tay, hắn đã đạt được thành tích tốt nhất trong lịch sử Đại Trúc Phong. Cũng tại đây, hắn gặp gỡ Lục Tuyết Kỳ và bắt đầu mối nhân duyên phức tạp. Thời thế đổi thay, ma giáo hoành hành bành trướng. Trong một lần đối đầu trực tiếp với ma giáo, Trương Tiểu Phàm đã chạm mặt Bích Giao. Khi đối đầu với nàng, cả hai đã vô tình đánh thức yêu thú thượng cổ Hắc Thủy Uyên Sa. Trương Tiểu Phàm và Bích Giao bị nó dồn ép, rơi vào thức huyệt động cùng nhau. Bị kẹt trong đồng nhiều ngày, trong những ngày đó, bọn họ sống nương tựa vào nhau, tiêu trừ ngăn cách chính tả giữa hai người cũng từ đó mà nảy sinh tình cảm. Thế nhưng, mối tình tay ba giữa hắn với Bích Giao và Lục Tuyết Kỳ được tác giả đề cập rất tự nhiên, không biết tình yêu của Trương Tiểu Phàm thuộc về đâu, ai mới là người giành được chân tâm của hắn. Một mặt thấy hắn quả thật đào hoa, nhưng một mặt lại cảm thấy sự trả giá vì yêu của hắn quá mức vĩ đại, đến mức khiến người ta không nhịn được mủi lòng, thương cảm. Sau khi cùng Bích Giao thoát khỏi thích huyết động, hắn đã gặp được Quỷ Vương và biết được lai lịch của pháp bảo trong tay. Khi thiên ma đại chiến, tâm ma của hắn đã bị kích động. Bị người trong môn phái phát hiện, Tiểu Phàm bị nghi ngờ ăn cắp bí tịch Thiên Nam Môn. Hỗn chiến xảy ra, sau khi mất hết niềm tin vào môn phái, hắn được Quỷ Vương Tông thu nhận, lấy tên là Quỷ Lệ. Thế nhưng, biến cố xảy ra khi Bích Giao bỏ mạng, hắn luôn cố gắng tìm mọi cách để có thể hồi sinh mạng sống lại. Và trên con đường đó, Tiểu Phàm đã gặp vô vàn khó khăn gian nan và thử thách vào sinh ra từ nhiều lần. Cũng từ đó, hắn làm mọi thứ mà Quỷ Vương Tông sai bảo, dần dần trở thành ác ma khét tiếng nhất giới ma giáo. Bên cạnh câu chuyện tình bi thương, phải nói là khổ tận cam lai của Trương Tiểu Phàm, thì những cuộc đối đầu chiến tranh tiên ma yêu giới sẽ khiến người xem được thăng hoa về mặt cảm xúc. Đồ họa 3D mãn nhãn cùng tạo hình nhân vật phải nói là hoàn mỹ, thì mình tin chắc Chu Tiên sẽ khiến bạn không thể rời mắt. Liệu rằng Trương Tiểu Phàm sẽ lựa chọn như thế nào giữa hai mỹ nhân đẹp nhất đại lục? Cuối cùng, cái kết của hắn sẽ ra sao? Cùng theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nhé! Video đến đây là hết rồi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.